Đóng hoa mình nhé, hoa mình cắm bông hoa màu trắng nhé. Mình cắm bông hoa màu xanh lá nhé. Mình cắm bông hoa màu đỏ nhé. Mình cắm bông hoa màu nhạt nhé. Cắm bông hoa màu trắng nhé. Mình cắm bông hoa màu cam. Mình cắm bông hoa màu vàng nhé. Mình cắm bông hoa màu xanh lá, bông hoa màu trắng nhé. Cắm bông hoa màu hồng cam nhé. Mình là cắm bông hoa màu vàng cam nhé. Này, chị em phải cắt như mình đã hoàn thành xong phần tấm hoa. Xin chào tạm biệt các bạn video tiếp theo nhé. Tại vì uống nước thì mình đang đổ là giảm nước lắm ta. Trái nó đã hết rớt rồi đó. Người cắm hoa mình nhé. Để cho nó mình là cá mập màu trắng nhé. Thực hiện một bức hình chuẩn bị này các bạn nhớ video tiếp theo ạ.